Ăn con. Chị đây là đinh khuôn cầm cuốn lên ủa kêu ơi đâm mất đấy kêu đâm chết kêu đâm cái gì chết đâm gì đó đi đâm nữa cái này thì rồi nha đặt bùn đâm chết chạy ăn gì chạy đâm bây giờ nó nữa hỏi nữa đây nó nữa hỏi tập nó nữa hỏi bầu cái nó nữa nè nó nhiều quá đi ăn người ta ăn đi tới đi đi cứ à hỏi vợ ơi da vợ đây nghe ơi da hả tập trung cho món ta ăn đi nói mà tập trung cho món ủa dạ ê để đây nè bây giờ cái thằng hỏi ăn ra luôn hả dơ cua nè nè dơ cua nè dơ cua nè dơ cua nói bậy kìa nó đụng qua kìa mà mày có phải không? Nó đụng qua cái nó đây nó vậy. bây giờ ai da vậy đây nè ai da Nó còn tôi nó còn cái thân kìa. Nó ăn nha. Nó cũng canh cái kho. Có cả đi. có đầy đủ ủa sao đi ra ngay vậy sao đi ra được gọi nó đi đi vô đây vậy Lấy làm tôm. Ăn giờ. lấy cứ đang ăn cô đi vô đây Học nước nhiều sáng đang ăn thì ăn đi ê ở đây vậy đó chết gì vậy chết gì vậy nó có ai mẹ mẹ trời cái lớp mẹ hả năm con cũng chịu không có đâu trả lời cái đó. nè cái này thật nè không Đâu cạnh đó. Thì ăn cái này. Cố á. bây giờ ai da ui Có tiền. wow ủa nó quá đúng hỏi chưa ôi nó quá rồi rồi Còn đánh nhận con nhau. Không có con. ô đúng rồi đúng ta bây giờ đây dạ dạ ai da dạ đây đúng rồi đỡ đâu nước mà lấy nó trong ốc nào trong ốc kìa còn má Đây cũng như là do nó tức thì. nhưng mà hàng đó con thấy nó được cái đó chuyện hàng con kia đi xuống tự giác đi nó mang sạch đi mà ăn gì trời ăn vô nó xuống mày ướt luôn Có thích cua không? Nhớ nào? từ sáng giờ nè bữa đây